to Sangha out of compassion for the sake of this assembly and all living beings. Teacher in the wonderful Dharma will to teach and guide us how to end birth and death, leave suffering and attain bliss, and quickly realize non-birth. Cung thính đại đức tặng thịnh, vì thứ pháp hội cấp nhất thiết chúng sanh, tịnh chuyên diệu pháp luân giao đạo ngã môn, như há liêu sanh thoát tư ly khổ đắc lạc, tập chứng vô sanh. Homage to the Blessed, Noble, and Perfectly Enlightened One. Namo Sananto Suche Doye Ola Hudi Sam Yao Samputo Xie. Namo Tarakta Toya Daya Alahade Tabiam Tambo Datoa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I'm able to see and hear, I will receive and maintain it. I vow to fathom the thus come one's true and actual principles. Wu shang sheng she wei miao fa, bai jie wan jie nan zao yu, wo jin jian wen de shou zhi, yan jie ru lai zheng shi yi. When Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Sixth Patriarch, Venerable YongHua, Venerable Level people, and all good knowing advisors, Amitofo. 诸佛菩萨、师父、六祖、师父、上人、各位出家人、各位上智sư, Amitofo. Chư Phật Bồ Tát kính thưa lục tổ và thượng kiên thoá, quý vị thầy cô và quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. Today is the 16th of June 2019. We are in Rosemead, California, to continue discussing the Sixth Patriarch Sutra. We are on slide 60 of the chapter number 4. Tiếp tục giảng cái nghiên cứu cái chương 4, tấm 60. Okay, that's not what I want. I think we're not done with the dwelling thing here. Slide 58, I apologize. Tấm 58. This patriarch is talking about the concept of no dwelling. Ngài đang giảng về cái quan niệm gọi là vô trụ. Okay, dwelling. For those of you who are new, mấy người mới tới, thì vắn tắt cho quý vị nghe lại. Okay, cái quan niệm trụ nó là một quan niệm căn bản của cuộc đời con người. For human beings, we need to dwell somewhere, don't we? Mỗi người cá nhân ai phải cần ở một chỗ, right? You live in Sri Lanka, you live in Thailand, quý vị sống ở trên Thái Lan, sống trên Miến Điện. And because that's what we depend on some place for our shelter, for our safety. Ai cũng cần một cái chỗ để mà gọi là cái nơi để an trú, cái nơi để mà có sự an toàn cái gì ở trong. Okay, so we all, as a concept of human beings, we have this concept of dwelling.
Thành mình ai cũng cần trụ. We need to dwell somewhere, right? You rent an apartment, that's why you dwell. Vì as your domicile, vì mướn cái nhà ở thì cái cho là cái nhà, vì trụ ở cái nhà đó. You buy a house, that's where you dwell. Vì mua một cái nhà thì vì trụ ở đó. Okay, so however, the Buddhist teaching is that if you have wisdom at all, you have no concept of dwelling. Nếu quý vị có trí huệ thì quý vị không có cái quan niệm trụ. Okay, meaning this is why, as I said yesterday, for our specialized training to help you understand, open the wisdom quickly. Bởi vì ngày hôm qua thầy mới giảng quý vị biết một cái cách mà chúng tôi giúp quý vị phát cái huệ đó, mở cái trí huệ đó, is the left home people dharma, phương pháp là người xuất gia, where we dwell nowhere, we leave the home, our home, mình bỏ mình lìa cái nhà của mình. So we leave our place of dwelling, mình bỏ cái chỗ mình ở. Okay, move to a temple where they treat you very badly. Mình dọn tới vào cái chùa thì cái chùa nào thường phải đối đãi cái vị rất là tệ. Part of the Sangha's life is to be poorly treated. Cuộc sống người xuất gia là khổ lắm, bị đối đãi, bị ngược đãi. Okay, because when you leave the home life and you go to the temple, you should not have a concept of dwelling in a temple either. Now I know that most leftfoot people would say, "Now I live in Wei Mountain Temple, Wei Mountain Temple." Người xuất gia mới, những người mới, especially those who shave their heads, say, "Where do you live?" "I live in a Wei Mountain Temple." Người mới cạo đồ nói tôi sống ở Quy Sơn Tự. No, you dwelling nowhere. Thì không có trụ cho nào hết. Because that will be taken away from you as soon as you attach to it. Một khi một cái vị bắt đầu có một cái quan niệm chấp trước vào cái chỗ mình trụ rồi là cái vị là đi lạc đường đó. The dharma, the training does not allow that to happen. Cái phương pháp huấn luyện nó không được như vậy. Okay, so for example, my master's disciples, they've been living at the city of 10,000 Buddhas for 10-20 decades. Okay, dạng như đệ tử ngài Tiến Hóa, ngài có nhiều người sư, người ni sống ở trong chùa Vạn Phật á 20-30 năm trời rồi. Because it's safe, tại vì nó rất là an toàn. Actually, I met a monk there, Caucasian monk, who says people offered him a way place away from a city of 10,000 Buddhas. Thì gặp ông sư đó cách đây 20 năm. When I first joined there, he told me people offer him a temple in a very nice city, a nice temple. Người ta mướn cho ông, cúng dường cho ông một cái nhà, một cái đạo tràng mà khá tốt đẹp. Okay, and I said, "Are you going to take it? Can I go with you? I don't like the city of 10,000 Buddhas." Thầy nói, thầy chừng là thầy đi cho tôi đi với. I thought I would have a more comfortable place to stay with an American monk than with all these Chinese people. Nothing against Chinese people. Thì hồi đó thầy ở cái chùa đó không có thoải mái lắm, thầy thích chạy theo ông kia. You know what he said? He says, "I like to go. Yeah, I like to have my independence too." Ông nói là, ông trả lời, ông nói là tôi cũng muốn đi lắm chứ, tôi muốn được cái tự do của tôi. I want to be in charge, tôi muốn được làm sếp. However, people who have wisdom told me, những cái người mà có trí huệ nói tôi, don't go, đừng có đi. Why not? Tại sao vậy? Because it's not safe for you. Tại vì nó không an toàn cho ông. Okay? Now, once a monk or a nun leave a place, of a way place, and be on their own, they are exposed to real danger. Một khi một cái vị rời một cái đạo tràng đi đó, quý vị gặp nhiều cái sự nguy hiểm lắm. Because you stay in a way place, you have the protection of the abbot. Quý vị, that's what the abbot is supposed to do. Quý vị ở một cái đạo tràng đó, thấy người phương trưởng phải bảo vệ cho quý vị. Okay,
When you leave the Wei place, you're on your own. Quý vị có chỗ khác, quý vị ráng mà chịu. Now we are exposed to sexual desire, mortgage payments. Xong rồi chúng tôi đi dời chỗ khác thì bắt đầu bị cám dỗ, dễ cám dỗ. Lo chuyện chạy tiền, chạy bạc, tiền điện, tiền nước. Now you pay for electricity, for water, for internet, for cell phones. Trả tiền ga, cái máy điện thoại. Okay, so you have all kinds of issues. So that's why the dwelling there is what we as human beings expect to have something. But if you go to stay in a temple for too long, you become dependent on those things, then you are only putting yourself at a disadvantage. Nếu cái việc ở lâu quá, một chỗ nào lâu quá đó, thì nó mất cái sự lợi lạc của quý vị. Okay. So I saw, for example, a lot of young people at the city, 10,000 Buddhas staying there for 20, 30 years. It's not a healthy thing. Cá nhân thầy thấy những người còn trẻ, sư còn trẻ, ni còn trẻ mà ở thành một chỗ đó mà 20 năm rồi đó, là chuyện không tốt. It's not a good thing at all. Okay, because you become attached to your dwelling. Ở lâu thì chấp vào cái chỗ mình ở. Okay, and that's against the training. Nó đi ngược lại cái tông chỉ của đại thừa mình. As Master Wei Neng says, okay, the foundation of our practice is no dwelling. Thì ngài Lục Tổ ngài giảng rằng cái nền tảng của cái huấn luyện của mình, cái tu hành của mình là vô trụ. Okay, meaning you are totally independent, unreliant on anything at all. Mình hoàn toàn không có lệ thuộc cái gì hết. We don't depend on food, không lệ thuộc vào đồ ăn. We don't depend on a roof, không cần lệ thuộc vào cái nóc nhà. Okay, we don't depend on drinks, không cần đồ uống. Okay, my master says, ngài Như Hoa ngài nói, I know this might sound shocking to you, even in the modern day and age. Ngài Như Hoa ngài nói, tôi nói này quý vị nghe chắc hơi khó nghe một tí. He says, if I have no clothes, I have no problem walking around naked. I like to see that. Ngài Tiến Hóa ngài nói là tụi bay sao mà cứ lo áo quần quá vậy? Tao không có áo quần, tao ở chùa không sao hết á. Thầy khi mà nghe nói là thầy vẫn còn thắc, ngày hôm nay vẫn còn muốn thấy cái ngài Tiến Hóa đi mà trần truồng như con nhộng coi thử ra sao. I would love to see him naked like that. I still do, because I would never. You never catch me naked. Just joking. Đùa quý vị nghe. Because if you attach anything, then you dwelling on clothing. Quý vị để ý không? Nếu mà quý vị mà chấp vào cái đó là quý vị đang trù vào cái đó. Dwelling refers to attachment. Cái trù này á, là cái chấp trước. Okay? Okay? We all are attached to our clothing, otherwise we feel not ourselves. Yes or no? Thầy hỏi cái vị chuyện này rất là cá nhân cái vị. Yes or no? You don't wear clothes, you say, that's not me. Huh? Ugly, so ugly. Yeah. Thì có cái đó không? Thầy nghĩ cá nhân ai cũng là trù vào cái áo quần mình hết. Không có áo quần trông nó kỳ quá. Huh? So you see right there, built in our psyche is the dwelling on clothing. Thầy mới chứng minh cho quý vị thấy đó. Là người Việt Nam đó rất trù về áo quần của họ. The Vietnamese very dwell on their clothing. Đó, có là không? Yeah.
Even Chukchang people too admit it. Cái người Chi Châu người ta cũng công nhận như vậy luôn nữa. Okay, so this training here is very interesting. You know that we all have this built in our psychology, our psyche, all these attachments, all these dwellings. Cái phương pháp huấn luyện nó hay dễ sợ lắm. Là ai cứ nhìn kỹ, ai cũng có trụ somewhere. You're dwelling somewhere, aren't we? We all dwelling somewhere. Yeah? What else are we dwelling on? Dwelling on approval, aren't we? Mình trụ trên cái người ta thích mình. Yes or no? People need to like us, otherwise we feel miserable. Người ta không thích mình khó, mình buồn bã, không phải cái cô gì đó. Cô là quên tên rồi, có buồn không? I almost forgot her name. I asked her, I almost forgot your name. You feel bad about it? Huh? Thầy không thích, thầy quên cái tên mà. Okay, so we have so many dwellings that is so coarse as well as subtle. Thành mình có trụ nhiều cái mà nó rất là thô và những cái rất là vi tế. Okay. I don't know about you, but not only clothing, không phải vấn đề là áo quần không, but one thing that is very, very difficult to undo, cái mà khó mà giải quyết lắm, is that we need to be liked. Người ta phải thích mình mới sống được. Yes? Our parents train us and say, I want you to behave in a way so that people like you. Cha mẹ mình dạy mình, con phải làm cái này để người ta thích con. Yes? Give people candies, say hello to people, smile people. Nó là gặp người ta phải cười, phải giả lả vồn vã với người ta. It's shocking. I know for people who met me recently, mấy người gặp thầy mới gần đây gặp thầy. Okay, they met me for the first time. They said, "Oh, I heard about you, and oh, you seem to be so nice in person." I coi trên mạng thầy có vẻ vui vẻ, gặp thầy còn vui vẻ hơn nữa. Yeah, I feel so much, so comfortable, so happy. You're so personable. And then they came to the chanchi, xong rồi tới cái thiền thất này. Hello. And then you have this big smile on the face. Rồi tới gặp thầy cười, tét miệng cười. Thầy lạnh lùng nói, hello. Why are you bothering me? Thái độ thầy là thầy làm phiền tôi vậy. I'm meditating, can't you tell? Tôi đang thiền. Có thấy tôi đang thiền sao mà sao cười với tôi? Why are you laughing at me? You think I have time to laugh at you? Tôi đang thiền, tôi có thời giờ cười với ông hả? Okay, so this is what happened. We walk around trying to get people to like us, expecting people to like you and respect you. Những cái hàng đó nó đi xung quanh nó, người ta phải thích mình, phải nể tôi mới được. Yes? Yes or no? You are weaklings. Hèn yếu. Do you need someone to like you? Khi phải cần người thích mình. Yes or no? The more they like you, the more they come and suck your blood. Mình thích mình, nó cần tới nó hút máu mình thôi, thích làm gì. Okay? So he says that, this if you have wisdom, you dwell on fewer and fewer things. Nói cách khác, cái trí huệ đó, nếu người có trí huệ nó càng ít cái chấp trước. You have fewer and fewer attachments. Your attachment is much more refined. Càng ngày cái chấp trước cái vị nó càng vi tế hơn nữa. Yes? So today we have one person shaving her head. Ngày hôm nay có người cạo đầu. Congratulations. So, we be nice to her. Cái vị tử tế cho họ một tí. They don't know what they're getting into. Họ không biết cái thế giới này. And before, Master is always smiling and kind. Now you see the real nastiness from your Master. Bây giờ mới thấy thực sự ông thầy ông ác chừng nào. Okay. All right. So our practice
if you have real wisdom, I emphasize, is that, and that's what the Patriarch says here, if you have wisdom, then you will take no dwelling as basis. Thành cái Ngài Huệ Năng, Ngài nói rằng cái Pháp chúng tôi dạy cái vị đây đó, cái Pháp là vô trụ. Không trụ bất cứ gì hết. You don't dwell on absolutely anything. Không trụ cái gì hết. Okay? But I promise you, we get some air conditioning next time, see, hopefully. This heat is just inhuman. Nó nóng quá. You can't function. All right. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Yes, sir. Characters referring to? First four characters of what? The first four characters of the Chinese. Yu, Ju, Fa, Shang. I don't see that I'm not sure what that part is translated to in English. Which part is translated? The first four characters of Chinese on that slide. There are lots of Chinese here on the slides. The first four. Yu, Ju, Fa, Shang. That's dharma right here. Chu, Fa, Shang is in dharmas. Okay? And the Chinese, they put the emphasis, but the English translation, they chose not to put the emphasis. You could add all dharma, don't dwell in all dharmas, but this is more cool to say that in dharmas, which shows that you are kind of cool. You say all is like coarse people. Dịch muốn để chữ tất cả thì cũng được, mà không dịch không tất cả cũng được, tại tùy cái thái độ của quý vị. Yes, ma'am. I have a question here. Comment here. Yes, Master. So, if we're not to dwell anywhere, in anything, where are we? Where are we? Oh boy, why do we dwell if we don't dwell on anything? How do you not dwell on anything? Huh? How do you not dwell on anything? Làm sao mà không trụ trên bất cứ cái gì hết? Let's hear from the room here. How do you not dwell on anything? Làm sao quý vị trụ được, không trụ bây giờ? I tell you this, I became a left form person hoping to depend on my master. Thầy xuất gia một cái, thầy hy vọng là nương tựa Ngài thì có 25 năm, at least 10 or 25 years. Because like an infant, you need some help. Yes? Như người con nít ấy, nó phải cần người cha mẹ mình trưởng dưỡng mình. Right? As soon as I shake my head, he died. You cannot dwell on me, boy. That's a message. Thì thầy xuất gia một cái là Ngài ngủm củ tỏi, là có nghĩa là mày không được trụ tao nữa. And then so I had to look around and then look for a teacher and ask for instruction from his disciples, hoping to join the ranks. Xong rồi thầy mới đi ngửa tay xin pháp, cầu pháp mấy cái sư huynh, sư tỷ, sư đệ gì của thầy, ngửa tay xin cầu pháp.
Hy vọng ngày đó mình thành một người như họ luôn nữa. And guess what? Couldn't dwell there either. Thì cũng không được ở đó luôn được nữa. So I can't even dwell on being a hận. Không thể nào trụ cái hận được nữa. Okay. I asked myself, do you want to go back to would you like to be a hận? Why would I regret? Giờ thì nhiều khi thầy tự hỏi mình nên xin apply làm hằng được không? Thầy nói ta mới đi ngược đường làm cái gì ha? I've gone this far without being a hận. Why do you need to be a hận anymore? You don't need to dwell on a hận. If I apply to become a hận, am I not dwelling on hận? Mình xin làm họ hằng thì không phải mình trụ trên hằng sao? If I need to go back there to get a temple, am I not dwelling on a temple? Xin nó để có cái chỗ mà làm việc, không phải mình trụ trên cái chỗ làm việc sao? See? Think about it. So how can you not dwell? Tại sao mình không trụ được? Because circumstances force you to not dwell. Cái hoàn cảnh nó bắt cái vị không trụ. If circumstances do not force you, you will naturally dwell. Nếu cái vị không bị bắt buộc, cái vị tự động sẽ trụ. Yes or no? You dwell in your home. We all dwell, have a home to dwell. Ai cũng có nhà ở hết á, right? Because we can afford it. Because we are entitled to it. Tại mình có cái sức ở cái nhà, right? It's not until you cannot dwell on that, that's when you begin to understand no dwelling. Cho tới khi mà quý vị không còn có thể nương tựa được nữa, không thể có được nữa, đó quý vị mới bắt đầu hiểu không trụ là cái gì. Is it clear? As long as you have access to it, you are dwelling. Vẫn còn, quý vị vẫn trụ như thường. So the answer is, how can you not dwell? For ordinary people, you cannot dwell because you have no choice. Cái người tại gia, người người phàm phu đó, quý vị không trụ tại quý vị không có sự lựa chọn. Agree, disagree. You prefer to dwell because it's our nature, but we cannot. Cái người cá nhân chúng ta ai cũng muốn trụ hết đó, nhưng mình trụ không được. That's how you let go. So far so good, because of necessity, you cannot dwell. Mình trụ không được. Possible for you to dwell. Okay? So that's why you need to learn to undo this dwelling. You go to a chan chi, okay, quý tới một cái thiền thất như vậy, okay? You have no room. Quý vị không có chỗ của quý vị, okay? We put you somewhere. We throw somewhere in a corner somewhere and sleep on the floor, ngủ trên đường, okay? You're not used to your own familiar surroundings. Quý vị không còn ở nhà nó thoải mái như ở nhà nữa. Okay? And people snore next to you and they smell. Rồi người ta bên ngủ bên cạnh ta ngáy, xong người ta không có tắm rửa thành nó hơi hôi một tí. Okay? So you learn to reduce your dependency. Bắt đầu tiếp lúc mà tu hành là bắt đầu bớt cái sự ý lại vào. Okay? You reduce your dependencies. Okay? And then what? And when you do that, see, when you're forced to, okay, you feel afflicted. Khi mà quý vị bị ép, bị bắt buộc, thì quý vị rất là phiền não. Yes or no? When you're forced to, who likes to be forced? You are a slave. You cannot shake your head. Cái người đó mới xuất gia đã lắc đầu, nó không bị bắt buộc. No, we have to force you initially. Okay? No one likes to be forced, right? Không ai muốn bị ép buộc hết, right? That is why they are forced. You see that? The training program is brutal. Nó khó dễ sợ lắm. Vào một cái thì bị ép ngay lập tức. That's what happened to me. I walked in there and said, what? Say what? These idiots are oppressing me? Nó dốt dễ sợ, nó không biết gì hết á. Mà nó ép mình từ đầu chí cuối. I hated it.
That's why I had to go. I wanted to leave these Chinese people. Thầy khó chịu dễ sợ. Not comfortable. Okay, so you get afflicted. When you oppress, when you forced to, you really get afflicted. Yes? Okay? But that's the difference between ordinary people and people who cultivate. People who cultivate, we put in an environment where we train you to let go of these dependencies, on these dwelling. Thành cái khác biệt giữa cái người mà không tu với người tu ở chỗ là người tu đó được hướng dẫn để mà xả bớt từ từ những cái chuyện chấp trước này. All right? Does it make sense? What about the people who accomplish, finish the training? What happens to them? Mấy cái người mà tu thì sao? What happens to them? Well, you find out when you get there. Tới đó quý vị sẽ thấy gì xảy ra. He cannot tell you everything. It's fantastic. Nó sướng dễ sợ. Then you become dwelling and yet no dwelling. Lúc đó khi vào cái trạng thái là trụ mà không trụ. Không trụ mà trụ. No dwelling, but actually you dwelling. That's called freedom. Đó là tự do. Because as long you dwell, you are not free. Tại vì quý vị còn trụ, các quý vị còn bị ràng buộc, không có tự do. Does it help? That's how you get there. Okay. So what's important is for you to understand here, this is something called no dwelling, and it's very desirable. Hiểu, ngày hôm nay chỉ cần hiểu là quý vị có một cái trạng thái tên là vô trụ, đó là gọi trạng thái của trí huệ. That's a state of wisdom. Okay? If you have dwelling, then it's only because you are confused. Là quý vị còn cái trụ, là quý vị còn mê muội. Okay? It may not be what you want, but that's who you are. Quý vị không muốn nghe chuyện này, thì thực tế là như vậy. Mình còn trụ, là mình vẫn còn mê muội. Vẫn còn những cái mình không hiểu được. There's so many things we still don't understand because we still have dwelling. Okay? If the internet has a question/suggestion, they're asking if you're according with conditions, is that a way of not dwelling? Not necessarily. Tùy duyên, có phải là trụ là không trụ. Okay, for this person, he says, I accord the conditions. He said, no dwelling. I said, not for you. Đã hỏi thì sẽ trả lời là không. All right, any other questions? You don't decide for yourself. You know, someone has to tell you, yeah, you have no dwelling. Có người quý vị cũng thể tự quyết định lấy. Có người khác phải nói cái gì, cô không có trụ. Okay, you don't say I have no dwelling. Đừng nói tôi không có trụ. So far so good. Can we move on? So the no dwelling concept is very, very Mahayana. Cái đại thừa mình có quan niệm vô trụ này thôi. Okay, you do absolutely nothing. Không trụ cái gì hết. All right, next. 59, Sutra text. With no advisors, to be separate from outward marks is called no mark. The ability to separate from marks is the purity of a dharma substance, that is, to take no mark as a substance. Shan Chu Shu, Wai Li Yi Jie Xiang, Ming Wei Wu Xiang, Neng Li Yu Xiang, Ji Fa Ti Jing Jing, Zhi Shi Yi Wu Xiang, Wei Ti. Chư thiện tri thức, ngoài lìa tất cả sắc tướng, ngoài là vô tướng. Lìa được sắc tướng chính là cái thể thanh tịnh của các pháp.
Ấy là vô tướng làm thể. So, slide 60, tấm 60. What is to be, what is no mark? To be no mark, to have no mark is to be separate from all outward marks. Lìa tướng gọi là vô tướng. And this ability to be separate from all marks is the substance, is your true substance. Okay? Cái vô tướng là mình lìa tướng. Và nếu như cái bản tính quý vị thiệt sự mà không có chấp tướng ở bên ngoài đó, thì đó gọi là cái thể, cái thể quý vị nó thanh tịnh. Okay? So what does it mean? We just talk about dwelling. Nó nói về cái trụ. Okay? Dwelling here is very deeply seated. Đây khi mình hồi nãy mình nói cái trụ đó, cái trụ là cái mà một cái trạng thái mà rất là thâm sâu trong tâm quý vị. It's very deeply seated in all of us. We have some sort of dwelling somewhere. Ai cũng có một cái trụ nào đó. I talked to you at first, your opening remarks. I'm dwelling on clothes. I don't care what you say. Okay? Cá nhân thầy tôi nói thầy trụ vào cái áo quần. Okay? I refuse to walk around naked like my master. Thầy nhất định không thể nào đi trần truồng như Ngài Điên Hóa được hết. Okay? That's just... Okay? So clearly, you see, I admit to you, there's this fine attachment here. Dwelling on clothing. Để xác nhận cái vị cá nhân thầy để có cái trụ và cái áo quần. Okay? That's why I will never ever become enlightened. Thầy chắc chắn thầy không thể nào giác ngộ được. So be it. I refuse to go naked. Nhất định không giác ngộ thôi, chứ còn nhất định không thể trần truồng được hết. Okay? It's so uncivilized. All right? So the whole point here I'm trying to make here is that we have very subtle attachments. We dwell in somewhere. Okay? Ý thầy nói đó, cái tâm tư của chúng ta đó có một cái trụ rất là thầm kín ở trong. Very secret dwelling that we don't talk about. Ít khi mà nói tới. Yes or no? Anyone like to talk about the secret dwelling? Ai muốn thu thật cái trụ thầm kín của cái vị không? I just gave you mine. Clothing. Or nakedness. Thầy nói cái gì? Áo quần là cái trụ của thầy. Anyone would like to share the secret dwelling? Ai muốn chia sẻ cái trụ thầm kín của quý vị không? How about money? Tiền là sao? Can you ask someone who's educated, who's smart, to say that you should not dwell on money? Thì hỏi một cái người mà có học thức, người có thông minh, có kinh nghiệm, nói họ không nên trụ tiền được không? Can you tell them not dwell on money? Derek? No way. Derek says, I don't care. You say, you American says, we Canadians, we dwell on money. Canadian dollars. Ông nói, cái nghĩ tụi bay nói gì nói. Tao, giá nó đài, tao là trụ trên tiền giá nó đài của tao. Okay? Huh? She said, I see, the Chichao people agree. Người Châu nói, không có tiền, đừng có hòng mà có tương lai. No money, no future. Số Chiêu Chào. Chiêu Châu, that's why very few Chiêu Chào people are enlightened. That's why the Chiêu Chào people says, if I don't get enlightened, this is why we're all trying to go to the Pure Land. Bởi vì người Chiêu Chào thì cầu đi Tây Phương Cực Lạc, đâu cầu giác ngộ đâu. Okay, so it's interesting. He started by saying, I'm talking about no dwelling. Thầy bắt đầu nói là ta nói về cái trụ, vô trụ này.
mấy tuổi hai cái cặp vợ chồng trẻ nó tới mà nói vô trụ, nó bỏ nó đi rồi, may thiệt. Things happen for a reason. We start by explaining to you the no dwelling, but this young couple here, it's all dwelling about them. Dwelling on what? Cặp vợ chồng trẻ nó có duyên, nó cũng hay lắm. Mình nói mình giảng vô trụ, bắt đầu vô trụ một cái mà nó ngồi nó nghe, nó chắc nó bỏ nó đi. What are they dwelling on? Nó trụ chỗ nào? They're dwelling on lobsters and steaks. Nó trụ trên tôm hùm với bít tết. And they're dwelling on what else are you dwelling on? Có trụ gì nữa? Money. Tiền for sure. Money for sure. You see that? So we all have these dwelling. So it's in your heart. You cannot let go. Cái tâm quý vị đó, bỏ này không được. That's what dwelling is about. Okay. Now he's talking about no marks. Bây giờ phần thứ nhì ngài nói là vô tướng. So inside is dwelling, outside is marks. Ở trong á, là trụ, ở ngoài là tướng. Can you see that? You dwell, you have dwelling. It's bad enough. It's not bad enough. Now you have to worry about outside. Ở trong mình có cái chuyện thầm kín, mình giấu không ai biết. You don't need people to know. People don't need to know. But outside, okay, you look outside, nhìn ở ngoài, okay, you attach to marks, chấp vào tướng. Yes or no? What do you attach to? Cái vị chấp tướng gì? Hair. Ngày nó cạo đầu nó trước. Today we shave our head immediately. Ngày này tóc nó dài, nó đẹp như vậy, nó gắt cái cục. Okay? We attach to external marks. Mình chấp tướng dễ sợ lắm. Yes? Right? So not only am I dwelling on thing, but also clothing is also external marks. Thầy thấy cái vị cái thầy hồi nãy thầy nói cái vị thấy rõ ràng cái tâm thầy nó chấp nặng nề với sợ, vừa sợ xong mà còn có chấp vào áo quần nữa. Right? Because once you say I refuse not to, I need to wear clothes, then the next obvious thing is that then it has to be decent clothes, because you don't want to wear just anything. Quý vị thấy không? Thầy cho về cái ví dụ như cá nhân thầy nói tôi nhất định không thể ở trần ở truồng được, tôi phải mặc áo quần. Thì mặc áo quần rồi thì cái mà lập tức mình suy nghĩ tới ngay đó, áo quần thì mặc áo quần, và cái loại áo quần gì mới mặc được, cái đâu phải bất cứ mặc gì được đâu. Áo quần nó lỗ tung nó đâu có mặc được. I cannot wear things that have holes. Nó đi Illinois people. Thầy nói mặc áo quần mà có lỗ thì mặc áo quần đâu có được. You see, now you see, it starts with attaching, with dwelling. Now you go to, as soon you have attached to dwelling, you have attachment to marks right away. You thấy dễ sợ. Ngài nói từ trong cái gì mà có trụ, có chấp vào cái gì trong này, nhà cửa, tiền bạc này nọ, là thiệt ra cái gì đang chấp tướng ngoài. You are immediately attached to external marks. Chấp ngay lập tức. Yes or no? Yeah. Alo, Bồ Phật Thầy, con người chấp gì quần áo cũng lưỡng, tại mình muốn con người đó tĩnh tuệ, sạch sẽ đàng hoàng. Giả tỷ mình không chấp gì cái y phục đây, con người đề phề đây có giống ai đâu. Cũng có điểm xấu đó. She said, what's wrong with that? For real Chiêu Trao people, we have our standards of appearances. Người Chiều Châu quý vị phải có một cái tươm tất, hiểu không? Tóc nó phải vừa như vậy, đừng có dài quá, not too long, Bởi not too curly, ai cũng muốn đẹp hết trơn đừng có cong quá. Thì như vậy là chấp tướng. Chấp nhận thầy, chấp nhận. He says, I admit I'm Chiêu Trao and I'm attached to appearances. Chấp dáng. Okay. Go to your land, đi về Tây Phương Cực Lạc.
to be no mark. Yeah. So we are attached to appearances. Hình tướng chúng ta chấp tướng dễ sợ lắm. Okay. Everything we come into contact with, we attach. Tất cả cái gì mà quý vị tiếp xúc vào, quý vị chấp nó ngay lập tức. Yes or no? I told you earlier about body odor. You stay here in hot days like this, and you meditate all day, and you sweat like hell, you stink. Eee. Eee. And we don't want you around. That's why we have 2 showers downstairs. That's my attachment to body odor. Cái gì phải hiểu sao chúng tôi phải làm 2 phòng tắm ở dưới. Cô la, cái nhà thờ mà làm phòng tắm làm cái gì? Không có em ơi, nhà thờ có phòng tắm đó, nó ngồi thiền hôi lắm. Okay, so we attach to the smell. What about the rule that you cannot snore in the Buddha hall? Sound. Không được ngáy. Trụ chấp vào cái ngáy, cái ồn, âm thanh. Yes. So our nature is that as soon we get into contact, we grasp. Cái bản tính con người đó, this is what this point here he's talking about. Là cái bản tính chúng ta đó, bất cứ tiếp xúc bất cứ cái gì đó thì mình chụp nó ngay lập tức. We grasp right away. Yes or no? Just raise your hands until they notice you. It's okay. They will walk around, enjoying themselves a little bit, enjoying the lecture, being peaceful, have nothing to do, and then. Vậy thầy, vậy bên tịnh độ người ta chấp vào câu niệm Phật làm sao thầy? Nó trụ vào cái câu niệm Phật đó, vậy cái đó là gọi là trụ hay là niệm, hay là giống như niệm thầy? Yeah, nó trụ vào cái câu niệm Phật, hồng danh là Đức Phật. Nó trụ vào. Đúng rồi. So in Pure Land, they recite the Buddha's name, so they're dwelling on the Buddha's name. Họ trụ vào cái hồng danh của Phật, which is only an expedient. Đó là một cái phương tiện để mà tu, in order to cultivate. But eventually, this is why Pure Land people say just recite the Buddha's name. And bên Tịnh độ nó cứ nói là cứ niệm Phật đi là vãng sanh. Okay? It's not meant for you to dwell on the Buddha's name. Cái phương pháp Tịnh độ tông á, không phải để cái vị trụ vào cái hồng danh của Phật. It's only for low lives. Những cái tuổi bái xí lô cố biểu nó trụ cái hồng danh của Phật. But we teach you first to dwell on the Buddha's name in order to free you from Buddha's name. Cái Tịnh độ tông á, thiệt sự là bắt đầu á, giúp cái vị trụ vào Phật cái đã. Okay. Rồi xong á, khi mà quý vị mà có tiến bộ rồi sẽ dạy quý vị cách mà bỏ Phật luôn nữa. Okay. So in Pure Land training, you first dwell. We train you to dwell on the Buddha's name, and once you improve, as you improve along, we teach you to no longer dwell on the Buddha's name. That's the Pure Land Dharma. This is why you can tell the difference between the Hinayana training and the Mahayana training. Hinayana training, just recite Buddha's name, go for rebirth. You say, hell no. Mahayana, you recite Buddha's name and then you work along and then you get along, and then when you improve, you have to let go of the Buddhas for you to achieve better rebirth. Pháp này chưa tới nơi tới chốn, thật tụi nó cứ trụ hồng danh Phật hoài. So that's what happens when the Dharma is not, the teachers don't quite understand the Pure Land Dharma door yet. That's why they enslave you to the Buddha's name. Người thầy chưa hiểu cái pháp, thành ra dùng cái hồng danh Phật để làm gông xiềng cho quý vị.
Never like that. Okay? Không nên tu như vậy. Yes, question over here. Dạ thưa thầy, nếu mình không trụ vào tướng thì mình sẽ không trụ vào tự nhiên con quên mất. Nếu mình không trụ vào cái mát thì mình sẽ không trụ vào cái, mình sẽ không có dwelling, đúng không? Thì không sao. Thì mình sẽ không trụ vào cái dwelling. Is it right? No, we're talking about two things. Looking at your six sense organs. Đang nói về cái 6 lục giác quý vị. You hear the sound, you see, mắt mình thấy, tai mình nghe, cái lưỡi mình nó nếm. We taste today's lunch. It's nice, no? Ăn trưa ngon, right? Celebration today. You are not apart from the flavors. See? And so what happens is your six sense organs, whenever you come into contact with external thing, okay, you attach to that external mark right away. Okay. Ý của tướng này có nghĩa là khi mà cái lục giác quan của cái vị đó nó tiếp xúc với cái lục trần đó, cái vị chụp vào cái lục trần này lập tức you attach the six dust right away. Constantly, nó liên tục. That's what he's describing. Cái trạng thái con người mình nó như vậy đó. Yes or no? Nhưng mà ý con hỏi, nếu mà mình không trụ vào nó thì có phải là mình cũng không trụ vào dwelling too không? Not necessarily. Hai cái nó khác. Two different things. Okay. One is internal, one is outside. You have to work on the inside and the outside. Okay. You need to separate them. Hai cái đó phải tách ra. You cannot lump them together. Không thể nào. You work on the outside, lo ở ngoài. Okay. You work from the outside in. Cái phương pháp tu nó có cái phương pháp nào không? You cannot. You can't. There's a method to undo all this. Có cái phương pháp để gỡ những cái này mà that's why the main concern is that if you agree that you are constantly grasping at the six dust or not. Thì hỏi cái vị đầu tiên hết đó, cái vị đồng ý là cái vị tiếp xúc với lục trần đó, là cái vị luôn luôn chụp nó, phải không? You attach to the sound. Oh, why do you talk to me like that? Why do you keep on insulting me? Tại sao cứ mắng tôi hoài vậy? Hả? Right? Why do you sound so unpleasant? Tại sao nói mà khó chịu dữ vậy? Huh? Why you look so unhappy? Cái mặt thầy sao có vẻ không có vui vậy? This is a happy day. How come you don't look happy? What's there to look happy about? Cái gì đâu mà vui? Well, maybe. Hoặc có người nói nhìn đứa con, con dễ thương quá. My son is so cute. She says it's natural for Chiu-Chao people. Người Chiu Chao chúng tôi như vậy đó. All Chiu-Chao people is like that. Hopeless. If you want to be that way, be that way. It's okay. Cái vị muốn trụ, cứ trụ. Muốn chấp, cứ chấp. Không sao hết đó. Okay. Because if you attach to the external marks, cái vị chấp vào cái tướng bên ngoài đó. Okay. What is that called? Nếu cái vị chấp vào cái tướng bên ngoài, cái đó gọi là gì? You are being robbed by your family of your family treasure. Thì cái đó người Tàu nói đó, là quý vị nếu mà cứ thấy lục trần mà chụp nó đó,
You see money, you like money. $100 bill, oh, $100 bill, oh, nice. Super Lotto ticket, oh, even better. Vé số độc đắc, hay quá. Red car, oh, I like it. Xe tốt. Okay. If you're like that, then they say that your family treasure is being robbed. Thì người ta mới nói, cái người thánh nhân mới nói, quý vị mà sống như vậy đó là cái gia bảo quý vị nó đang bị người ta đánh cướp, mà quý vị để tụi nó, and you let them. Yes, isn't that interesting? This is why Mahayana is meant for everyone. Thành cái pháp đại thừa này không phải ai nghe mà cũng chịu đựng được hết. Okay. The Chicha people say, that's me. Tôi thích bị người ta đánh cướp. The Chicha people say, we Chicha people like to be robbed. Yes. Robbed by family's treasure? Yeah, family treasure. Of your family treasure? Cha chư bảo. Why you need to know? You don't want to hear, do you? Huh? Why do you think? Quý vị nghĩ tại sao vậy? Why is it said that if you keep on attaching to externals? Nếu người ta nói tại sao? Ta nói cái cứ chấp hoài, chấp tiền, attached to money, attached to poverty, chấp vào cái trà, Yeah. Attached to babies, chấp em bé, okay? Then you're being robbed of your family treasure. Thì quý vị đang bị nó đánh cướp. Why? Tại sao như vậy? It's contrary to popular belief. Nó đi ngược lại sự hiểu biết của chúng người thế gian, đúng không? Isn't it fascinating? That's how confused you are. Quý vị mê muội như vậy đó. Why? Ai biết không? Why? I guess everyone disagrees. Ai cũng không đồng ý với thầy, right? No one agrees with me. What kind of robbery are we talking about? Bank robbers? Cướp nhà băng? Yeah, that's understandable. Anyone, use your imagination. Ai có cái trí tưởng tượng, óc tưởng tượng tới đâu rồi cho thầy coi thử. Master, so is the family treasure here represent the Buddha nature? Whatever it is, I have no idea myself. It's so Chinese. I'm not Chinese. What do I know? Cái này là cái pháp người Tàu, sao tôi biết? Thầy nói rõ ràng, cái vị không để ý, thầy nói cái người Tàu tôi nói. Thầy đâu có nói, I didn't say that. The Chinese said that. You ask Chinese people. Hỏi người Tàu đi. What is it then? What do you think it is? What do you think the Chinese mean? Nghĩ người Tàu nói sao? Hey, Chinese people, what does it mean? What happened to Susan? Susan chose a night where Susan, doesn't come. That's when we talk about Chinese systems. Tối nay cô Susan tới để nói về cái pháp người Tàu. Ask her tomorrow, okay? So what is his family treasure? Vấn đề mình bàn luận ở đây là không có chấp.
không có dwell ở mark. Nếu người nào làm như vậy đó, chấp tướng đó, thì cái gia tài của người đó bị cướp, của gia đình họ bị cướp. Thì trong câu chuyện tịnh độ vãng sanh đó, có cái bà đó cả đời niệm Phật làm lành. Một ngày nọ Đức Phật Di Đà hiện ra, nói chuẩn bị đi 3 tháng nữa ta rước con về tịnh độ. Thì bà nói Đức Phật chờ con vài năm đã, đứa cháu ngoại chưa có lớn. Đức Phật đi. Từ đó bà chết trong mê muội. Thì theo như mình biết á, cái người mà vãng sanh á, phước báo vô lượng vô biên, nó để lại cho con cháu ăn không hết. Mà bà này bà chấp tướng cho nên cái phước báo của gia đình bà bị cướp đi mất rồi. Bà chấp tướng. Thay vì nếu bà không chấp tướng, bà vãng sanh theo Đức Phật A Di Đà, thì phước con cháu bà, dòng họ bà 7 đời hưởng biết bao nhiêu đó. Nên con nghĩ cái ý là như vậy. Too long, nhiều câu. 4 sentences, là cho 4 câu mà nói đến 10 mấy câu. He says 4 sentences too short. You see, they have to argue. Một cái là chấp tướng khác nữa. There's another attachment to marks, arguing. 4 is not enough. Huh? He's attached to 4. I'm attached to 4. He's attached to 12. Thầy chấp 4, ông này chấp 12. Okay. So what is this? Is this family treasure? Okay. What do you think is a treasure to you? Của báu cái gì là cái gì? Whatever is the treasure there, okay? You lose it. Nó bị nó đánh cướp. Okay. This family treasure here, I believe the Chinese refer to your wisdom, your Buddha's wisdom. Thầy nghĩ nói về cái gia bảo này, nói về cái trí huệ Phật của quý vị. You have this Buddha's wisdom that you allow externals to weaken, to dilute it every single waking moment. Quý vị có cái trí huệ của nhà Phật này, trí huệ Phật này mà cứ từng giây, từng lát quý vị để cho cái ngoại cảnh đó nó hút ra, nó cắt đi, weaken it, càng ngày nó càng yếu. Okay? Lifetime after lifetime, đời đời kiếp kiếp. To the point where you have nothing left. Quý vị hết rồi, and that's when you so content. Thành ra quý vị hết rồi, quý vị bỗng nhiên rất là hạnh phúc, cảm thấy là cuộc sống mình nó có ý nghĩa. Okay? You're perfectly content with your lot. Thấy là mình đầy đủ rồi. Okay? So suffices to say that if the Buddha says so, there's a wisdom in there, and you cultivate, you understand why. Ngài nói vắn tắt là Đức Phật nói như vậy, tức là Ngài có trí huệ, tức là có cái sự thật ở trong. Tu quý vị càng ngày sẽ hiểu tại sao. Okay? That's 3 sentences, not even 4. Trả lời có 3 câu à. Không cần 4 câu luôn nữa. Only because I'm attached to 4. Vì thầy chấp vào 4, thì phải nói tới 3 thôi. Okay. Since I'm attached to 4, I use only 3. All right? Now, if you're not attached to marks, nếu quý vị không chấp tướng nghĩa là sao? What does it mean? It means that if your son is handsome,
it's okay. Có nghĩa thằng con mình nó vẫn đẹp trai cũng được. And it's ugly, it's okay. Nó xấu trai cũng được. Yes? No. Được hay không được? Is it okay? If your son is ugly, con xấu trai dễ sợ mình chịu được không? It's funny. I tell you a funny story. Tôi kể chuyện nó cười lắm. My grandmother, my paternal grandmother, bà nội của thầy đó. Okay. I'm number 3 in the family. Thầy là đứa con thứ 3. Okay. And she doted on me her entire life. Cả đời bà cưng thầy dễ sợ lắm. Right? Why is that? Because I resemble my father. Tại thầy giống như ba thầy. I look just like my father, supposedly. Because many Vietnamese disciples come to say, "Oh, I thought you were master, your father. You look so much like him." Người ta ai cũng tới gặp thầy đệ tử Phật tử người Việt Nam, ai cũng nói như vậy. Sao thầy giống thầy Hằng Hiển quá, giống quá thầy. I look myself, no, I don't. My hair is curly, tóc quăng. My barber shop, I go to a barber and have a perm. Thầy sao giống chỗ nào? Tôi mỗi tháng tôi uống tóc, sao mà có nào giống cha tôi được? Cha tôi tóc thẳng my that's hair is straight, my hair is curl. And so anyway, so my grandma loved my father to death. That's why when I was born, she looked at me and said, "Oh, this boy, she adored me. She doted on me her entire life." Okay. Thành ra bà nội bà cưng thầy dễ sợ. Whatever I wanted, nothing I could do no wrong. Thầy bất cứ làm gì bà vậy. And if my mother tried to teach me, tried to punish me, say, you stay away from my grandson, you hear? Thành mỗi lần mẹ thầy mà đòi mà chỉnh thầy mà trừng phạt thầy là bà nội bà chửi một trận. Mày mà sao mà đụng cháu tao? You cannot touch me. Okay? So I'm number 3. Đụng chung thầy đó. Bà nội đó, đừng có đụng chung cưng của tôi. Đừng cưng của tôi là có chuyện đó, ha. You touch my favorite. You're asking for trouble. And you Westerners don't understand the matriarchal system in Asia where the grandma is really now the head of the family. Từ xưa cái hệ thống mà bên Á Châu mình, người càng lớn tuổi là người đứng đầu gia đình, phải không? You cannot touch people. Those grandmas, you do not go against the wish. Bà nội bà ngoại mà đi ngược lại mà bất hiếu, and you deem unfilial and you're done. Okay, society will reject you. Một khi mà nghe nói bà nội bà ngoại mà nói là mày là bất hiếu một cái là chết, ha? Vậy là chết, gia đình ai cũng gọi là đồ sa thải, right? And then came my younger brother, number 4. Xong tới đẻ thằng thứ tư. See, every year, a year and a half later, 5 rưỡi sau, I think they took a break. Đẻ xong thầy rồi, 5 rưỡi xong mới đẻ cái thằng thứ tư. Okay. Họ nghỉ hè tí. I think chắc là đi vậy đó, nghỉ hè gì đó. And then they passed my brothers when he was a newborn to give it to my grandma. Lúc mà đẻ thằng em trai thầy ra đó, thì đưa cho bà nội để ẩm. She opened it and took a look at him. Mở ra thấy. Okay. You know what she did? Mở cái khăn ra coi cái mặt nó. Chuyện xảy ra. Chuyện xảy ra cô đoán thử đi. Đậy lại hả thầy? Hả? Đậy lại hả? Coi xong rồi đậy lại. What you did to your old son? Cô làm con cô đó. Thầy mới hỏi. Làm gì nhớ không? Do you remember what you did to your own son?
Didn't you? The both of them. Với cái chặt. Come in. Với cái chặt. A newborn mới sinh ra với cái chặt. Tâm lý sao? Tâm lý sao? What happened? Mô Phật Thầy, những hồi xưa mấy bà già đó khó tánh là sao? Đứa nó mà giống cái người đó, mà người đó bả thương thì bả thương lương đứa đó luôn. Còn người đó mà bả giống cái người đó mà bả ghét thì bả ghét lương đứa đó luôn, là vậy đó, phải bị lây đó. She says, from an old people's perspective, my experience has been that if the boy, the baby looks like someone they like, then they love him. If they look at someone they hate, they will hate them for life. Đúng như vậy. You know who my younger brother resembles? Biết em trai thầy giống ai không? Giống ông nội. Giống ông nội thầy. My grandfather. Giống ông nội. My grandfather. You know what happened? Gì sao biết không? My grandfather was a teacher. In Vietnam, his era, being a teacher is like, ooh, only second to being a king. Đời xưa, cái thời mà ông nội của thầy á, là quân sư phụ mà. Là chỉ người thầy ấy, chỉ thua ông vua thôi, còn hơn cha nữa. When back then, first is a king, then next comes the teacher, then your parent. Remember that? Confucius system? Hệ thống nhà Nho. Yes or no? Okay, so my grandfather was a teacher. Okay, and he has a lot of girlfriends. Bồ nhiều dễ sợ lắm. Okay, and he's teaching near his high school. My grandmother was illiterate. Hồi đó bà nội thầy á, là không có học thức. Okay, and so to support her family, they in Vietnam they put this wooden board in front of the house, and they would sell, I don't know, little things to make additional money. Ngồi đó nhà nghèo lắm, thành ra để cái sạp ở trước nhà đó, xong rồi bán mấy đồ chặt phốt đắng ngồi tầm bậy. It's not much, you know. Typically in Vietnam, there's old people, there's poor people, they sell maybe 10 different items to help sustain the family. Hồi đó bán nhiều đâu, bán trầu cau kiểu tầm bậy thôi, không bao nhiêu lời bao nhiêu, điều nhất nó có thêm tí tiền để mà mua gạo mà ăn. But at least they make a little bit more money so that they can buy rice to feed the family. Nó nghèo lắm, very poor. My grandma is illiterate and very poor. Hồi đó mà bà nội thì nghèo mà còn vô học nữa. So my grandfather, being a teacher, hồi đó ông nội là làm thầy giáo nữa. He came over and courted her. Qua đó cua em bé này. Because my grandma is kind of cute. Tại bà nội thì có nét một tí. Okay, so he courted her. Thành ra cua bả xong rồi, and something happened. I think he had to marry her. Rồi chuyện gì xảy ra không biết nữa. Ông nội phải cưới bả. Từ xưa có cái chuyện lộn xộn vậy. And this day and age is you know, thời buổi này đâu có chuyện mà lộn xộn mà cưới ta làm gì. You know? Từ xưa, back then they have this thing where if you get her in trouble, you're supposed to marry her. Từ xưa người ta đàng hoàng lắm nha, đỡ mà cái phụ nữ ta bị lộn xộn rồi mình phải cưới người ta cho nó đàng hoàng. Okay, so he married her, so he became his fourth wife or something like that. Hình như là vợ thứ ba, thứ tư, thầy không nhớ nữa. Could be second. And then my grandmother, being illiterate, và bà nội thầy got saved her soul. Hy vọng Thượng Đế tha thứ cho thầy. She's illiterate, so she has a huge temper. Mà hồi đó bà nội đâu có học thức gì đâu, thành ra không biết cư xử, không ai được dạy cư xử hết đó, thành ra nóng tính dễ sợ lắm. And she didn't get along with him, didn't get along with his other wives,
in the family, không vào nhà người ta mà không biết khéo léo uyển chuyển, thành ra bị người ta khó chịu. Okay, so to the point where they couldn't stay with her anymore. Ở không được. So he basically kicked her out, đuổi bà ra. He actually kicked her out with my own dad. Lúc mà về nhà như vậy bị đuổi ra luôn đó. Okay, thành ra bà đem cha thầy đi. He carried my father with her. Okay, and somehow she survived. Miết ra sống sót được. Okay, and so she put all her love to my father. Thành vì vậy bao nhiêu tình thương bà đổ dồn vào ông cha của thầy. And all the hate she gave to my grandfather. Bao nhiêu cái hận thù trong cuộc đời nó đổ đầu ông nội. So when as soon as my younger brother looked like my grandfather, thằng khi mà thấy cái thằng con trai đó, thằng thứ tư đó mà nó giống ông nội nó quá đi, thành ra quăng nó nghe tôi quăng cái sắt. He really threw him on the floor. And you know, his entire life, she prayed on him. Thù nó cả đời luôn đó. Thù cả đời luôn. Ghét nó cả đời luôn. Never forgive my father. Không bao giờ tha thứ ông cha, ông nội của thầy. Okay? And that's why my younger brother became very sick. Sau này thằng em trai thầy nó bệnh dễ sợ, tại vì nó ức. Nó hỏi tại sao mà bà nội nó thù nó thôi. Ở nhà thương tất cả mọi đứa, mà con mình nó là bị thù thôi. He became very sick because he resented my being targeted by my grandmother. Okay, he became very, very sick. His pancreas was shot. Cái lá lách nó bị tiêu luôn, nát luôn. Okay, so that's being attached to marks. Nói về chấp tướng, yes, fascinating. And according to the Chiêu Châu people, it's quite commonplace. Là đối với người Chiêu Châu chuyện rất là thông thường, phải không cô? Giống người ta thì mình thương, mà giống người mình ghét là mình thù, dễ sợ, phải không? No. No. Bồ Phật thầy, dạ tí suy nghĩ vậy đó không có đúng. Người đó là người đó có tội là người đó chịu thôi, còn đứa bé này nó vô tội, mình làm như vậy mình không có đúng. Would you like to hear how she treated him? An anecdote? Muốn nghe bà dày vò nó sao? Muốn nghe không? This is what he has to bear his entire life. Lúc nhỏ đó bà đã dày vò nó rồi. Muốn nghe? Would you like to hear why he became so resentful? Tại sao nó ngậm ngùi, nó cay đắng như vậy? Would you like to hear? Muốn nghe không? Muốn nghe thầy kể đấy. It's very Vietnamese, okay? Yeah? You don't want to hear the dharma. You only hear my Pháp. Thầy Phật giảng này không muốn nghe Pháp, mà nghe chuyện chầm vào thì thích nghe, dễ sợ lắm. I tested you and you failed immediately. Thầy nói, I expected you. No. Can we move on to the dharma? Thầy giảng Phápให้con nghe đi. Không có đâu. Nghe cái chuyện mà thị phi thì thích nghe, dễ sợ. He told this himself. Nó kể thầy nghe đó. It bothered him all his life. Okay? Mới có 2-3 tuổi thôi. 2-3 years old, he says. I was about 2-3, maybe 4. Okay? 2-3 tuổi thôi. Maybe the same age as Alung there, I don't know. Okay? Maybe a little bit older. Alung looks like he's too stupid. Chưa đâu. No, a little bit older. 3-4 tuổi thôi. Huh? You know, in Vietnam, back then, my mother bought her a house. Hồi đó mua cái nhà ở Huế đó, okay, big house. And in Vietnam, you have a big house here. You have these small houses
your neighbors on the fences. Cái nhà lớn đó, thì xung quanh mấy cái nhà nhỏ đó, nhà nghèo ở xung quanh đó. Okay? So what we did is we would have the barbed wires around it. Thành như vậy thì mình dùng cái kẽm gai, mình rào cái vòng vào lại, right? Okay, and then what happened is that we would have a doggy holes. Thì thường như vậy, mình đào cái lỗ xuống dưới, xong mình vạch cái kẽm gai đó để mình đi qua cho nó lẹ. So we would take shortcuts. Okay, we move the barbed wires up, and then we dig a little bit lower so that we can crawl through it. Okay. That's what we call doggy hole. Có là chỗ lỗ chó, right? With children, yeah, that's what we used to do. Có được thấy như vậy? We used to go over the neighbors because we bored. They go over the neighbors and play with the other boys. And mình từ nhỏ là mình cứ chuồn qua cái lỗ chó để qua nhà bên cạnh để mà đi chơi mấy đứa kia. And then my grandma would send us over for errands. So bà nội là sai đi qua, go over there and get me a little bit buy a little bit of mua trầu, mua cao. Okay, go over there, get me some betel nuts and whatever. Okay, and so we run errands for her as well. Mình đi, bà sai việc mình chạy qua chạy lại. Okay, so one day he told my younger brother, 3 or 4 years old. Hồi đó một bữa kia, bà kêu cái thằng cái em trai của thầy, nói go over there and get me some betel nuts. Con qua kia lấy trầu cho tao về, mua trầu về cho tao. Okay, so I said, and of course, because she keeps on picking on him, he's so glad he has a chance to kiss up to her. Thành một khi mà tại bà cứ đi nó hoài, tại khi mà bà nhờ một cái sai nó mừng vậy sợ, nó mừng nó trời ơi, có cơ hội để mà lấy điểm với bà nội. So he said, he ran over there and went over and got the betel nuts, qua mua trầu. Okay. And lo mò đi về, and he went back, and as he was crawling back, okay, he saw a dog. Thấy con chó. The dog was chó nhai răng. The dog's going like this. Nó to, it's a huge dog. Nó to dễ sợ. And he's halfway. He cannot move. Nó đang chui ở dưới, nó chuồn ở dưới, nó không cách nào nhúc nhích vậy, mà con chó nó đứng nó đợi. What to do? Làm gì bây giờ? What do you think he did? What would you do? Vì làm gì bây giờ? Never happened to you, right? Never happened to any of you. Chưa bao giờ xảy ra, right? You are so weak. Quý vị rõ ràng. Yếu hèn, you're so weak. You're not even a warrior. At a young age, he's trained to be a warrior. Lúc nhỏ nó được huấn luyện làm chiến sĩ. Okay. What would you do? Vì làm gì? What would you do? Làm sao? Mô Phật thầy, nó sợ quá, nó không biết để lấy cái cao để chọi chó phải chạy. Nó sợ quá. He says, I was terrified. I didn't know what to do. Sợ quá, không biết làm gì hết. I only saw death. Thấy nó sắp cắn mình tới nơi rồi. I only saw his teeth. Chấp tướng, we're talking about attaching the marks, right? The face of an ugly dog, you're about to bite your head off. Cái mặt con chó nó hầm hè sắp tới cắn mình rồi. Talking about attaching to marks. Yes? Chấp tướng không? So what do you do? Làm sao bây giờ? Sunim, what do you do? You remember, you at 3 or 4 years old, 3-4 tuổi thôi. What do you do?
Huh? Huh? What do you do? What can you do? Mô Phật thầy, để lấy chậu cao để chọi lại. Chậu cao, he said, take the betel nuts and throw it. Nhúc tiếp nó chạy tới nó cắn. If you move at all, he'll jump at you. Nó chỉ đợi bị nhúc nhích rồi nó nhảy tới nó cắn thôi, nó sáp là cà thôi. What do you do? Thắng, what do you do? Việt Nam tụi bay đó, you Vietnamese people, what would you do? The Koreans are weak. Người Đà Hàn, they never faced this kind of real moral danger before. Mấy người Đà Hàn thấy chưa bao giờ thấy cái nguy hiểm là gì hết đó. Okay? Đâu có đá đâu con. He's right here. He's all four. But remember, he's like crawling under this barbed wire. He's like this and look up. Oh. Cái lỗ chó mà có biết cái kẽm rai như vậy này, phải đào cái lỗ dưới đất mới chui xuống. You see? The barbed wire is like this, and then you have to dig a hole to crawl underneath it. What do you do? What do you Canadian people do? Australian people, yeah? Dân Bến Tre sao? Làm gì? Dạ kiếm củ ghiền với lá mơ thầy. What? What did she say? Cái gì? Kiếm củ riềng hả? So he asked me, what would you do? I said, I don't know. Ông hỏi thầy ta làm gì? He says, I don't know what happened. Không biết sao nữa. I only saw death. Lúc đó là chỉ thấy chết tới nơi rồi. 10 phần đó là 10 phần chết tới nơi rồi. 100% là chết rồi. So I asked him, what did you do? How did you survive? Nói sao mày sống được hay vậy? And I see you have no scars. Mày không có chột mắt. You still have a nose and ears and everything. Tai tắc, mắt tai mũi họng mày vẫn còn nguyên vẹn như thường. How is it possible? He says, I saw death. I only have one choice. Nó thấy nó chết tới nơi, nó còn một chuyện làm cuối cùng thôi. He says, I went and the dog ran away. Mặt nó còn xấu hơn con chó nữa, mà nó ồn hơn con chó nữa. He said, I was louder and uglier than the dog. Chừng nó tuổi mà nó như vậy. At that age, he knew how to survive already. Dễ sợ không? Con tụi bay chắc chắn, tụi bay mấy thằng đó chắc chắn là tụi nó chết rồi. All the boys we have present tonight, it's say goodbye. He has a PhD from Berkeley. Sau này nó sống sót, nó học ra cái bằng tiến sĩ ở Berkeley đó. Okay? So that's very early training. Lúc trẻ bà huấn luyện nó được rồi đó. And then, does it stop? How did the story end? Nó về, nó đem trầu cho đưa cho bà nội đó. So he went home and presented to the betel nuts to my grandmother. The grandmother was very surprised. She said, "Oh, didn't expect him back." Cái bà nội bà ác vậy sao? Bà nói, ủa, sao mày trở về lại rồi? And so she asked him, any trouble? Hỏi, có vấn đề gì không con? And he calmly said, no grandma. Nói không có bà nội ơi. And she says, oh, lucky you. Sao mày hên quá. I forgot to tell you there's a dog there. It's very ferocious.
Tao quên dặn mi là có con chó đó. Cái lỗ đó, cái chỗ mũi trầu đó có nhiều lỗ. So we have many holes. Okay, that hole they has to go through. Because he told him, and you go there through that hole there to go get the betel nuts for me. And he says that particular hole right there has a very big dog. Và nói cái lỗ đó mà tao quên dặn mi là chỗ đó có con chó còn lớn lắm, to lắm. So she would pick on him time and time again. Every single chance he had, she would pick on him. And he would never complain. Cả đời nó là bà đì nó cả đời nó luôn. Mà không bao giờ nó than phiền. Never ever complain. Never even told his parents. Không kể cha mẹ nó luôn nữa. And that's why nó ức. Vì vậy nó ức cả đời nó luôn. Cái khí nó ức nó bình ở trong đó. When you resent so much, you wreck your body. Thành nó là thân tàn ma dại. So that now his body parts is missing thanks to his grandma. Dễ sợ. That's life. Okay. So you learn not to attach the marks. Kể cái vị nghe câu chuyện cho cái vị biết á, đừng có chấp tướng. Okay? Don't be so attached. Đừng có chấp quá. All right? Any questions? Yes, sir. Internet questions. Yeah. Somebody's asking about some states they experienced. They said they were first encountered Great Master Xunhua's Dharma, and in that first year they were living at home but living kind of like an ascetic life and doing only cultivation. And there was a year they said they, let me read their description. Well, one description was a meditation experience where there was only infinite space and nothing was in it, just their consciousness. That's all, space was infinite in every direction with nothing there. Mm-hmm. And then another experience, let's scroll back to that one. They said every sound was, oh wait, no, I'm looking at the wrong one. They said their eyes can hear, and every sound was chanting Amitofo, and though it's 115 degrees outside, there is no sense of the elements. They felt though they were wearing clothes, they didn't even know they were wearing clothes. They had no sense of gender and no sense of hot and cold. That state, while they were living at home, they felt that persisted for about a year. Okay, and then what? So what's the question? Those are the two states. They were asking, they said they never asked anybody what those states were. They felt the infinite space experience was maybe the first of the formless realms. But they were just asking about, I guess, if you had any feedback on what these states were. Why don't they ask the DRBA? They're learning a DRBA Dharma. We are really not DRBA Dharma. Our Dharma is quite different. Have they asked the DRBA? They said they had never asked anybody about these states before. Để hỏi là tu pháp Ngài Thiên Hóa, tu ở nhà rồi xong rồi tu rồi có cái cảnh giới này, thầy hỏi tại sao không tới hỏi bên Vạn Phật Thành đó, cái pháp là pháp của họ đâu phải pháp của mình đâu. Okay. So this is where you have to be careful, because you asked me because I'm really not the DRBA. They're practicing Master Shenhua's Dharma, and it's best they talk to someone who's his direct descendants. Học cái pháp đó, tại cái phía họ là họ phụ trách cái pháp đó. We don't have to worry about it. Với tôi cái chuyện của chúng tôi làm. But
But if you ask me in general, whether it's Master YongHua or not, then I can answer you. You ask me, Master YongHua, saying, what does it mean? Then I say, my answer is, go ask the RPA, go ask Master YongHua disciples. Okay, it's a better answer you get from them. But you ask, if the question were to say, I followed this training, how to do meditation and so forth, and I experienced in this. Okay, what does it mean? Then I'd be glad to answer. Okay, and then, but the reason I'm bringing it up because I don't want to usurp his disciples' responsibilities or his disciples' proper roles. Okay, that's why I'm cautious about these things, because they are supposed to know these things to help people about these things. Okay, but you ask me, I don't want to play games, I don't want to beat around the bush, I will give you the answer. Đều khi mà nói xong nó con nó co vậy, tại vì thầy nói cái này là pháp Ngài Tiên Hóa, thì nên tới đệ tử Ngài Tiên Hóa mà hỏi cho nó rõ ràng. Thầy không phải là đệ tử chính tông Ngài Tiên Hóa, not his descendant. I just learned maybe 5-6 tricks from him. Học được có 5-6 chiêu thôi. Okay, that's it. Chừng đó thôi. He didn't deem I was good enough to teach more. Ông dạy học trò ông là 10 mấy năm trời, 20 năm trời, dạy thì có 5-6 chiêu xong đuổi đi. He only taught me a few tricks. That's it. So I have a few trick pony. Thành ra chỉ có cái chiêu thức thầy có vài ba chiêu thôi. Okay, that's why I'm really not qualified to answer his dharma. Thành sức thầy không đủ sức để mà trả lời cái pháp Ngài Tiên Hóa. If you ask me, I will give you my personal opinion. Để hỏi thầy trả lời về cái quan niệm của thầy thôi. Okay, I think that's what he wants. But I caution him, this person, in asking for more further clarification from his descendants. Để thầy trả lời, trước khi thầy trả lời, thầy cũng nhắc lại là nên hỏi đệ tử Ngài Tiên Hóa cho nó rõ ràng hơn. Okay, because I don't have all the information. Thầy không có tất cả những cái chi tiết đó. And the first state he refers to is he enters samadhi. Cái trạng thái thứ nhất ông nó vào đó là cái nhập định. Yes, it's a formless realm. Cái đó là cái định của vô sắc giới. That's correct. And the second one I'm not sure about. Whatever it is, basically is some visions. Cái cảnh giới thứ nhì mô tả đó là cái hồi mắt nó thấy được cái đó là chỉ thấy thôi. That is simply a vision, meaning don't attach to marks in the context of marks here. Cái thứ nhì là nhìn nó thấy cái cảnh giới này, cảnh giới nọ, thì cái đó là mình đang nói trong cái pháp, trong cái đề mục này, đề tài là vô tướng. Thành thấy cái đó. When you meditate, you see those things, don't attach to those things either. Mình thiền thấy những cảnh giới như vậy, đừng có chấp nó. It's no big deal. Okay? Because look at the story of the big dog and the baby. Thành cái vị nghĩ là câu chuyện của cái thằng nhóc với lại con chó bự đó. Okay? If he attaches to the fact the dog is bigger than he was, nếu nó chấp vào cái tướng á, con chó nó to hơn nó. Okay? Then he's dead. Nó chết rồi. Right? So that's why you are in trouble. When you are in trouble and you attach the marks, it's very difficult for you to extricate yourself. And cái vị gặp những cái đức quan trọng trong cuộc đời, cái vị chấp tướng, cái vị chết. Okay? So don't attach to it. It's my answer to the second state. Don't attach to it. It's no big deal. It comes and goes. Thầy nói trả lời cái ông này, người này á, là đừng chấp vào cái cảnh giới thấy lúc thiền đó. Nó tới cũng vậy, không tới cũng vậy. You see it, fine. You don't see it, it's fine too. Don't attach to it. Okay? But get further clarification for his descendants. Nên hỏi mấy ông sư kia cho nó rõ ràng hơn tí. All right, any other question? Ai thắc mắc gì khác không? 61, Sutra text, 61. Good knowing advisors and non-defilement of the mind in all states is called no thought.
In your thoughts, you should always be separate from states. Do not give rise to thought about states. San chi shi, yu chu jing shang, xin bu ran, yue wu nian. Yu zhi nian shang, chang li chu jing, bu yu jing shang, sân xin. Chư thiện tri thức đối với các cảnh mà tâm chẳng nhiễm, gọi là vô niệm. Trong các niệm tưởng của mình, tâm thường lìa cảnh, chẳng vì đối cảnh mà sanh tâm. Okay, so we talk about so far no dwelling and no marks. Thầy mới giảng xong, Ngài mới giảng xong quý vị, phong trụ là gì, vô trụ là gì, và vô tướng là gì. Now the final thing about his doctrine is no thoughts. Cuối cùng là cái thành phần thứ ba của cái pháp của Ngài ấy, là vô niệm. Okay, what is this? This third concept is critical to the proper dharma. Cái pháp chánh pháp là sao? Là vô niệm. The proper dharma is no thought. Okay? Slide 62. Tấm 62. Good no advisors, non-defiling mind in all stages is called no thoughts. Okay? If your mind, okay, is not defiled by states, that is called no thoughts. Cái tâm quý vị nó không bị cái cảnh nhiễm, nó gọi là vô niệm. Okay? What does it mean that your mind is defiled by states? Tại sao nói là cái tâm quý vị bị cái cảnh nó nhiễm? What is cảnh? What is states? Cảnh là cái gì? Jing. Jing là什么? Cảnh là cái gì? Yes. Đây là cảnh là cảnh vật có phải không thầy? States. What is that state? What is cảnh vật? Cảnh vật là gì? Whatever your mind, whatever is registered in your mind. Cảnh là bất cứ cái gì mà tâm quý vị nó hiện trong tâm quý vị. It manifests in your mind, in the screen in your mind. Cái tâm quý vị đó giống như cái màn ảnh vậy đó. Just like the screen behind me. Whatever appears on the screen of your mind, that's called a state. Is that clear? Cái định nghĩa của cảnh là vậy đó. Cái bất cứ cái gì nó hiện trong tâm quý vị đó. Okay? Tâm quý vị thấy được, nghĩ được. Whatever you think, whatever comes up in your mind, it's called a state. Bất cứ cái gì nó hiện trong óc quý vị gọi là cái cảnh. Is that clear? Could be what the internet questions about. Như cái câu internet hồi nãy hỏi đó. I see nothing. The first question, I don't see anything for a lot of from everywhere. Tôi không thấy được cái gì hết đó. That your mind sees nothing. Cái tâm không thấy gì hết. It's a state. Đó là một cái cảnh. Yes? And the mind sees Amitabha and all whatever he says. Hoặc là cái câu hỏi thứ nhì là cái tâm tôi thấy là niệm Phật rồi thấy hoa hòe này nọ, see whatever. Okay, it's also a state. Cái đó vẫn là cảnh như thường. So far so good. And when he sees it, what does he do? He thinks about it. Khi thấy như vậy, ông nghĩ tới cái đó, ông say, what is this? Cái là cái gì vậy? That is being defiled by the state. Cái đó là bị cảnh nó nhiễm. You react to it. Mình có cái phản ứng. You want to know. Muốn biết nó là cái gì. What is it? Then, if a thought arises in your mind, thấy cái cảnh nó hiện. When the state appears in the screen of your mind, khi mà cái cảnh nó hiện trong óc quý vị đó, okay? And a thought arises because of that, mà khi cái tư tưởng nó khởi lên đó, vì nó khởi lên đó, thì cái đó gọi là bị nhiễm bởi cái cảnh nó nhiễm. That is called being defiled by the state. There's nothing wrong with having a state. Cái cảnh đó là chuyện tự nhiên. It's natural, it's normal. But when you think about it, when you react to it, that's called being defiled. Cái cảnh đó là nó tự nhiên.
mà khi cái vị có khởi lên cái tư tưởng vì cái cảnh đó thì cái đó gọi là bị nhiễm. Okay? So for example, ví dụ, you hear a baby crying, đứa con nít nó hét. Okay? What is that called? Nó gọi là gì? Cảnh, phải không cảnh? It's a state. Because your mind, sound appears in your mind. Đúng không? Cái âm thanh là con nít nó hét trong óc mình, nó hiện ra. You see? Your mind registers a scream. Rõ ràng mẹ, clearly it's a bad mother. Mẹ xấu. No? Why not? Bad mother. No? Clearly. How can a mother let a son cry? Làm sao mẹ mà để con nó khóc được? You all agree with me? Anh đồng ý phải không? It's a bad mother. Rõ ràng mẹ xấu. No? You disagree? You think it's normal for a mother to let a son cry like that? Only one of you, luckily. The rest of us have some wisdom. So now, the baby cries. Okay? Đứa con nít nó khóc, nó hét lên một cái. And then Master says, bad mother. Đứa nó khóc một cái, ông thầy ông nói, mẹ tệ quá. That is what? Master's mind is defiled. Thì nó phải giơ tay nói, thầy ơi thầy, con nhắc thầy biết, tâm thầy bị nhiễm rồi. Master, your mind is defiled. Okay? The baby cries, the baby cries. Con nít nó khóc là chuyện con nít nó khóc. You don't think about it, then you're not defiled. Nếu mà nó khóc, mình suy nghĩ tới đó, mình bị nhiễm rồi. Very important to remember this, okay? Because see how we are defiled by everything that enters our mind. Quý vị thấy không? Cho quý vị cái ví dụ cho thấy rằng cái gì nó vào trong óc chúng ta đều bị nhiễm hết. Yes? How are we defiled? Tại sao? Mình nhiễm một cách nào? Anyone knows? How do we defile? How do we get defiled? How do we get defiled? Làm sao mình bị nhiễm đây? Australian boy, Aborigine. How do we defile? How do we get defiled? Do you know? We get attached to states. Almost there. Okay, chấp vào. Yeah. We forgive you for being Aborigine. Hả? Làm sao mình nhiễm đây? Hả? Sao nhiễm? How do you get defiled? Anyone? My God, we keep on talking about the dharma, and you said that, oh, the Buddha dharma is so profound. I love it because I learned so much. And you don't know how you get defiled. Thế quý vị thấy không? Nghe pháp biết bao nhiêu năm trời rồi, cô Kim Điền biết bao nhiêu chùa rồi, học là pháp bị nhiễm tùm lum la mà không hiểu nhiễm là sao nữa. These people, they come to so many temples, Sunim. And then you don't know what defile means. There's hope. Yeah. When you think that it's okay and you allow, let it happen, and then you continue to react to the thought, one to another. Almost there, not quite. Gần tới rồi. See, that's the story of her life. Almost there. Cuộc đời nói vậy, nó gần tới. Yes. Cái đó vô minh hả thầy? Ignorance. This woman is hopeless. Bad mother and hopeless. Mẹ vừa vẻ xấu mà còn vừa là vô phương cứu chữa nữa. How do you get defiled? Come on. This is so obvious.
You don't even know. This is how you behave 24 hours a day. Cái này là quý vị cả ngày làm như vậy mà quý vị không biết. You don't even know. That's what's so... Keep thinking about it, Master. Thinking about it. Attachment. This woman is hopeless. Hoàn tục lại đi. Eternal life. Bao nhiêu năm trời ta huấn luyện trainers for so long. Anyone? How do you get defiled? Yes. Dạ, thầy tập khí. Tập khí. This man is hopeless. Cái người này cũng vậy. Go back, go home. Anyone? Huh? How do you get defiled? Sao cái tâm quý vị nó nhiễm bây giờ? Yes, sir. Thoughts of the internet. Ask the internet guy. No response from the internet. No response to the internet guy. What a chicken. Yeah. Okay. Go. But you have thoughts of greed, anger, and ignorance. This guy is so theoretical. Cái ông này trả lời toàn sách vở không à. I cannot say no, but not quite. Anyone? Come on. Give the man back there a chance. Huh? Dwelling? Almost there. Okay, for newcomer it's not bad. Mới tới không sao, tha thứ được. It's forgivable. Yes, sir. Right. When you have any thoughts of your own, that is defilement. Almost there. Gần tới rồi. Almost there. Second chance. When you break the precepts. This woman is so drastic. She has to break precepts. Cái người này phải phá phạm giới mới được. Trật lất. How do you get defiled? Oh my God, now I'm really worried about all of you. Bây giờ thầy thực sự thầy là cái này các vị là vô phương cứu chữa rồi nghe. This is hopeless. Okay, we're gonna I remember all your names. I don't need to get the list of your names. I know all your faces. Okay, you are classified as hopeless. Tối hôm nay cái vị sẽ làm một cái danh sách là liệt về cái hàng gọi là vô phương cứu chữa. Okay, Kansas. Okay, because thầy nghe giống như là you listen to your own thought, which is your ego, and you cannot mình không tự kiểm soát được chính mình. She's a girl, so I can't really be too rough on her. Người là phụ nữ, mình phải nhẹ tay một tí. Okay. They all none. Bà già. 80. How old is she now? Nhiễm là do nơi lòng tham. 90 already. Gần trăm. Ham muốn là phải nhiễm. Gần được. I'm very gentle on old people. Người già thì tha. She says, let me think about it. Jesus. Mô Phật Thầy, tại do cái tâm của mình nó không có tịnh, thành bị ô nhiễm. Giá tí tâm mình tịnh, suy nghĩ rõ ràng là mình không bị ô nhiễm. I don't like Chi Chao answers. Người Chi Chao bắt đầu đi rồi đó. Yes. Mình tại vì cái thói quen của mình là mình cho mọi thứ là thật, là có thật, cho nên cái gì mình nghĩ nó ảnh hưởng đến mình, cho nên mình khó chịu hoặc là mình thích. Kinh Kim Cang dạy mình là tất cả đều như mộng huyễn bào ảnh thôi, không có thật. No answer. Ngừng lại sớm á. Stop too soon. Continue. Nói cho hết ý kiến đi. Oh my God, you guys are hopeless. Dạ thầy, nhiễm là do xúc chạm. You see, it's amazing on how this is you behave every single waking moment and you don't even know.
I just proved to you. Thì mới chứng minh cho quý vị thấy đó. Cả ngày quý vị làm cái này quý vị không biết luôn nữa. Dễ sợ không? Scary, isn't it? Sợ không? If I told you, can we take a donation first, please? Cúng dường tí được không? It's worth something. Show me your sincerity. Nên thầy xin quý vị chứng minh giùm thầy cái lòng thành tâm quý vị. No sincerity whatsoever. Không có tiền luôn. See, look at that. It's an empty cup. No. Time is up, hết thì giờ thầy phải nói. Now I have no choice, phải nói vậy. Thôi tuần sau, next weekend. Huh? Next weekend. Time is up. Huh? This woman is here. Can you finish? I can go home. Nói cho tôi về nhà. Huh? As soon as your mind registers it, khi mà óc quý vị nó thấy được, yes, appears on the screen right there. Huh? What happens? Chuyện gì xảy ra? You like it? You dislike it? Or you don't give a damn? Yes or no? Có không? Cái vì lúc cái nó hiện ra rồi, óc của Quảng Ngân lập tức nó là ê hay quá, ê dở quá, ê nhàm quá. Có không? I ask Ngụy Diên, is that you, disciple of Master YongHua? Đệ tử Ngài Tiến Hóa đó. Yes or no? Constantly you doing that. Quý vị luôn luôn làm như vậy. Yes or no? You like it or you don't like it. Thích hoặc là không thích. Yes or no? Nancy said, oh my God, how does he know me so well? I like. Nancy said, I like. Em thích quá. The thought of liking or disliking constantly jumps up. Cái tư tưởng thích là ghét, nó khởi lên hồi. Yes or no? You Korean people. Korean people. Yes or no? Even the old 90-year-old nun agrees. Cái bà sư cô già 100 tuổi vẫn là đồng ý luôn nữa. That's called defilement. Cái đó gọi là bị nhiễm. If you like and dislike, you're being defiled. Mình thích, mình ghét là mình đang bị nó nhiễm. Dễ sợ không? Isn't that fascinating? That's what he says. That's what he means by the second statement here on slide number 62. Là ngài Lục Tuận ngài giảng rõ ràng cái câu thứ nhì, ngài nói là you think about that state, suy nghĩ về cái cảnh giới đó, because you think meaning you like, you dislike. See, the Chinese are too polite. Cái người Tàu đó người ta lịch sự quá này. Thì thiệt ra người Mỹ mình nó trắng trợn như for us modern people we are a lot more brutal. More plain. Say, I like, I dislike. Tôi thích hoặc tôi ghét. Là nghĩ tới nó rồi. You think about it. Right? Mình đã nghĩ tới nó. Tôi thích quá. Nó dễ thương quá. It's so cute. He looks just like my ex. Nó giống ổng quá. Bắt cái chặt. All right? We stop here tonight. Thank you all for coming.